Ở vòng 1 nhân vật chính sẽ có cơ hội gặp gỡ lần lượt 3 ứng cử viên do chương trình tuyển chọn. Các ứng cử viên sẽ có một quyền ưu tiên đặc biệt từ chương trình, đó là các bạn sẽ được xem trước thông tin cá nhân của nhân vật chính. Sau khi gặp hết 3 ứng cử viên, nhân vật chính sẽ đưa ra quyết định tặng hoa, từ chối một ứng cử viên mà họ cảm thấy không phù hợp nhất với mình. Chào em. Rồi chị lâu chưa? Hơi lâu. Rồi, thôi vậy em giới thiệu trước đi nè, em tên gì? Dạ em tên là Xuân Hương, năm nay em 21 tuổi. 21, xinh quá, giờ em chị nhớ chị hồi xưa quá. 21 tuổi hồi xưa là chị nổi tiếng rồi đó nha. Bây giờ Hương đang làm công việc gì? Dạ hiện tại thì em đang là sinh viên, với lại em cũng có đi làm thêm nữa. Dạ. Học trường gì em? Dạ em học đại học sư phạm. Môn gì? Em học địa. Ủa sao chọn môn địa lý ngộ vậy? Cũng kiểu là em thích đi nhiều á chị. Ồ, dạ. cũng hay. Rồi đi làm thêm là làm thêm gì? Em làm ở quán cà phê, với lại là bán shop mỹ phẩm. Vừa đi học, vừa bán shop mỹ phẩm, vừa làm cà phê nữa, thời gian đâu em phân thân ra hay vậy? Không, thì hồi trước là em đi học, sau rồi em làm ở quán cà phê thôi. Nhưng mà giờ nghỉ hè rồi thì em vừa làm quán cà phê vừa làm bên shop mỹ phẩm. Nói chung là tranh thủ thời gian có dư là đi làm, không có để ở không đúng không? Dạ. Quê Hương là ở đâu? Em ở Quảng Trị. Quảng Trị. Dạ. Bây giờ trong này là ở với ai? Em ở với bạn của em, bạn cùng lớp. Rồi tình trường sao? Xinh vậy mà đừng nói tôi là ế, sao tôi tin được trời. Tình trường của em quen 2 người. Em quen đã từng quen 2 người rồi chứ không phải là quen một lúc 2 người. Lý do sao chia tay? Thì người thứ nhất là tại vì yêu xa, bạn đó đi nghĩa vụ, còn em thì vô đây đi học. Thế chia tay lâu rồi chia tay. Còn người thứ hai thì cũng được tầm 5-6 tháng gì ạ. Xong rồi em biết là em bị bắt cá hai tay. Xong rồi em tự động chia tay. Rồi giờ muốn tìm người như thế nào nè? Em muốn bạn trai của em á phải có công việc ổn định, tính tình thì thoải mái một xíu, phóng khoáng một xíu, nhưng mà đừng có quá kiểu như là quá ngọt ngào hay là dẻo miệng vậy, em không thích. Muốn tuổi tác như thế nào, lớn hơn em nhiều hay ít hay bằng hay là nhỏ hơn được không, hay là như thế nào? Bạn đó trưởng thành, là người trưởng thành, lớn một xíu. Cỡ bao nhiêu tuổi là hợp lý? 25. Nói chung là hơn em khoảng 4-5 tuổi là được cái gì? Hoặc là lên được cũng được. Lên nữa cũng được. Dạ. Nhỏ hơn được không? Bằng được không? Bằng thì cũng tạm cũng được, nhưng mà em vẫn thích người lớn tuổi. Dạ. Bên nay chỉ có tới 3 chàng trai, phải dùng lý trí để mà lựa chọn, đừng có choáng ngợp. Có nhiều khi nhìn vô đẹp trai thích liền, nhưng mà hỏi ra coi chừng nó trật lất, nó không đúng những cái tiêu chí của mình. Rồi thôi đợi chị nha, chị sẽ dẫn em đi gặp thành viên đầu tiên. Chào em. Dạ chào chị. Đường cơ rồi dữ quá ha. Thì sao tôi đứng địa nãy giờ ở ngoài quýnh dữ quá ha. Dạ em thấy cũng bình thường thôi à. Rồi ngồi đứng đánh chơi mình vậy đó. Dạ em đang tập một mình vậy thôi cho nó lên cơ. Trời ơi, tập cho nó lên cơ. Rồi dạ. Ủa em tên gì? Dạ em tên là Phúc. Phúc, năm nay Phúc nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 22 tuổi. 23 tuổi. Quê ở đâu? Dạ hiện tại thì ba mẹ em đang ở thành phố Vũng Tàu. Điểm mạnh của em là gì? Đừng nói chơi quýnh thuật bida nha. Điểm mạnh, điểm yếu của em chị nghe thử à. Nói chung là khi mà nói chuyện giao tiếp thì em cũng có tự tin, cũng biết được một số môn thể thao, với lại ngôn ngữ cũng ok giao tiếp được. Ngôn ngữ ok giao tiếp được là sao? Là ví dụ như là có biết một vài thứ tiếng. Ví dụ tiếng gì? Ví dụ như là tiếng Anh, tiếng Hoa cũng biết một chút. Rồi đang có ý định học thêm tiếng Hàn Quốc. Tốt, vậy là đi trước thời đại được. Nhưng mà chị tiết lộ cho em là cô này cổ thích cái người chững chạc, trưởng thành. Nói chung là lớn hơn cổ phải 4-5 tuổi. Em thì mới lớn hơn cổ có 2 tuổi thôi. Em phải chứng minh là mặc dù lớn hơn 2 tuổi là nó ít chứ không có nhiều, nhưng mà mình phải là người chững chạc. Em làm công việc gì? Dạ hiện tại em đang là
làm bên kinh doanh bất động sản. Tình trường sao? Cũng trải qua 2 mối tình chính thức. Tại sao chia tay, lý do gì chia tay? Người đầu tiên là kiểu mối tình đầu thì cũng quen cũng khá lâu, xong rồi một ngày đẹp trời cái nói thôi bây giờ thử ngừng gặp nhau thời gian thử coi xem có nhung nhớ gì nhau không? dạ xong đi luôn. Rồi mối tình thứ hai sao chia tay? Còn mối tình thứ hai thì lúc đầu em quen thì sau đó biết là người đó cũng quen một người khác nữa, cho nên là dạ. Trời ơi sao cái anh này giống cái cô kia vậy? Nhưng mà em muốn tìm một mẫu người như thế nào? Dễ nhìn thôi là được rồi, nhưng mà cái điều em mong muốn nhất là chung thủy. Cô này là chị đảm bảo em nhìn là em kết liền chuẩn hết, mọi thứ ok hết. Dạ. Và vấn đề chị khuyên em một câu là ủng hộ tinh thần em, nhưng mà khuyên em là phải tự tin. Dạ. Nói chuyện với cô này là phải bản lĩnh lên, mạnh mẽ lên, có tài gì là cứ thể hiện ra. Dạ, Rồi dạ. cố gắng lên nha. Dạ, dạ. Rồi đợi đây đi, chị đi nghiên cứu xong rồi chị sẽ đưa em đến gặp cổ. Dạ dạ. Rồi Hương vào đây, ngồi lên ghế này. Chào em. Dạ. Kế bên là bạn gái. Chúng ta sẽ có ít phút để trao đổi với nhau. Muốn cái gì hồi nãy chị nói rồi, trực tiếp hỏi, mạnh dạn lên. Bạn trai cố gắng thể hiện nha. Thời gian bắt đầu. Em chào anh. Anh chào em. Dạ. Anh tên là Phúc. Xem qua profile của Hương rồi thì anh thấy là mình cũng có nhiều điểm rất là hợp nhau. Dạ. Vậy mẫu bạn trai lý tưởng của Hương là như thế nào ha? Em muốn bạn trai em thì có công việc ổn định, nhìn được xíu, chung thủy, thương em vậy đó. Thật ra thì anh cũng muốn một người bạn gái là nhìn cũng dễ thương được xíu là được rồi, không cần quá xinh đâu. Cái anh cũng cần nhất là chung thủy á, cho nên là nếu mà mình có thể hợp nhau thì mình có thể cho nhau cơ hội. Tự nhiên nói chuyện em anh run á, không biết nói gì. Khoan, anh năm nay bao nhiêu tuổi rồi anh? Anh sinh năm 95 á, là năm nay là 23 tuổi, sắp qua 24 tuổi rồi. 95 là anh ra trường rồi đúng không? Hiện tại công việc của anh là cái gì? Thì hôm nay đến đây với chương trình thì anh cũng... Hồi nãy tôi dặn rồi, tôi nói nhiều vô cổ muốn người ở công việc anh là ổn định. Anh đã làm đây bao lâu, tương lai anh sẽ phát triển cái gì, anh sẽ cố gắng làm thêm cái gì. Tại em run quá cho nên em quên hết trơn là chị Tường nói. Hiện tại anh đang làm bất động sản cũng được gần 1 năm rồi. Trong tương lai thì anh nghĩ là anh cũng có khả năng và lo cho em đến sau này. Thì từ từ rồi anh sẽ chứng minh cho em thấy. Còn mà bây giờ mới gặp em cho nên anh cũng hơi run quá, cho nên cũng nói như vậy thôi. Dạ. Thể hiện tài năng vô. Thì hôm nay đến đây anh có chuẩn bị một bài hát để hát cho em nghe, mặc dù anh hát không hay nhưng mà mong là em nghe được. Người yêu ơi, yêu mình anh được không? Giờ và sau này xua lạnh nơi đây mùa đông, là ngày ta sum vầy con tim hao gầy. Tình yêu đong đầy hay để anh chứng minh cho Hương thấy. Người yêu ơi, yêu thì có gì sai, đâu có sai đâu. Không là anh thì ai, để anh đưa Hương về. Là tình yêu mãi mê, mặc kệ người ta cười chê. Bởi vì tình yêu là thế, làm người yêu anh nhé Hương ơi. Hôm nay đến đây thì anh có chuẩn bị cho em một món quà. Thì chắc là anh sẽ truyền tay em ha. Rồi được, truyền đi. Dạ, em cảm ơn anh nhiều nha. Muốn nắm tay không? Dễ thương không? Anh có thể nắm tay em một xíu được không? Dạ được, nè. Bây giờ chị sẽ đưa Hương đến gặp ứng cử viên thứ hai. Tạm biệt, đi Dạ. Hương ơi. Dạ, em chào anh. Anh chào em nha. Cảm nhận của mình khi mà trước khi đọc profile với lại sau khi gặp bạn nữ thì cảm thấy bạn rất là dễ thương, hòa đồng, vui tính, cũng dễ gần, hơi giống tính cách của mình. Với lại không hiểu sao mà mình gặp bạn thì mình cảm thấy hơi run, không biết nói gì hết, tự nhiên bị ngại. Sau khi mình gặp bạn ứng cử viên đầu tiên là bạn Phúc á, thì mình cảm thấy bạn là một người so về độ tuổi với mình á, thì cũng khá là trưởng thành, với lại là cũng có công việc ổn định. Nhưng mà bạn đó hơi không tự tin một xíu, hơi bị run một xíu. Bạn có một cái là kiểu như là không có biết phải nói không có nắm bắt tâm lý của phụ nữ, nhưng mà với lần đầu tiên mà mạnh dạn xin nắm tay mình, vậy là mình nghĩ là không phải là người như vậy đâu. Cảm nhận của mình về cái nắm tay khi mà nắm tay bạn Hương là tay của bạn hơi mềm, với lại cũng ấm ấm.
với lại tay mình lúc đó cũng hơi run nữa cho nên cũng không nhớ rõ lắm. Cảm giác đó mà thấy rất là lạ. Thì hiện tại thì mình thấy mình hợp bạn khoảng 70 đến 75%. Mình nghĩ là 40% chắc là được rồi. Nhưng mà tùy thôi. Nếu mà khi mà đối mặt rồi á thì có thể là mình sẽ cảm nhận khác chẳng hạn. Rất là mong là bạn Hương sẽ cảm thấy hợp với mình, rồi chọn mình đi tiếp vòng 2. Và nếu may mắn nữa thì mình có thể đi tiếp với bạn Hương ở vòng cuối cùng luôn. Về ngoại hình thì cũng chưa nhìn thấy gì, vậy nên chỉ đoán một phần tính cách như vậy thôi. Hai em. Hello chị. Rồi, Dạ, bắt em tay chào cái chị nha. cả. Em tên gì đây? Dạ, em tên Tư chị. Tư quê ở đâu? Dạ, em quê ở Quảng Trị. Quảng Trị. Ủa vô đây lâu chưa? Em vô đây được 8 năm rồi. Sinh năm bao nhiêu cưng? Em sinh năm 91, Sinh năm 91. 27 tuổi. Tuổi này là công việc phải ổn định rồi ha? Dạ, thì hiện tại công việc em cũng ổn định chị. Làm công việc gì em? Công việc hiện tại của em thì em đang làm bên bất động sản. Bữa nay nhiều người trùng hợp với cái profile cô nữ. Nói chung là em đọc profile của Hương thì em thấy cái khả năng mà gọi là thích ứng được khoảng tầm 60-70% á. Tại vì em thấy từ có thể là cùng về sở thích một chút, cùng quê, bên cạnh đó là cái kiểu như là Hương cũng nằm trong cái top mỗi người con gái nó vừa với lý tưởng của em. Em thích con gái biết tự lập từ thời sinh viên. Tại vì bản thân em sinh viên là em đã đi làm thêm rồi. Thì em thích con gái kiểu như có tính tự lập hơn là phụ thuộc vào gia đình. Rồi tình trường em sao? Dạ, tình trường thì em trải qua 2 mối tình rồi. Quen từ thời sinh viên và từ thời đi làm. Bây giờ một người đã lập gia đình rồi. Em có phải là mẫu người chung thủy không? Nhiều người gọi em chắc là hoa, lăng nhăng, nhưng mà nói về tình trường thì em nghĩ em là người chung thủy. Tại vì cái 2 mối tình của em đều là yêu xa không à. Và lúc mà quen thì em cũng đâu có đi quen người khác đâu. Em là vừa với cái tiêu chí của cổ, nhưng mà vấn đề em phải thể hiện cho cổ thấy bản lĩnh của em. Cố gắng lên nha, tự tin nha. Rồi đợi chị chút xíu. Đây, một chàng trai, một cô gái cách nhau một cái kệ tủ sách. Chúng ta hãy cùng nhau đọc sách và không cần phải trò chuyện. Hết thời gian chúng ta quyết định hẹn hò với nhau là được rồi. Thời gian dành cho hai bạn bắt đầu. Chào em. Dạ em chào anh. Anh tên là Tư à. Hương ơi. Dạ. Nãy giờ ngồi đợi thì biết mình là người thứ hai á, nên nói chung là cảm thấy cũng rất là hồi hộp á. Hồi hộp. Hơi lo lắng một chút. Hương ơi, anh thấy là như em là quê ở Quảng Trị hả? Dạ đúng rồi anh. Anh cũng là người Quảng Trị luôn á. Ủa là anh ở góc ngoài kia xong rồi anh vô đây hay sao? Anh đi vào đây là thời đi làm á, tức là sinh viên anh vào đây. Anh sinh năm bao nhiêu? Anh sinh năm 91. Wow, cũng khá là trưởng thành. Anh vô đây thì đi làm chắc cũng lâu rồi ha? Đúng rồi, anh nếu mà chính xác là anh đi làm từ cuối năm 2013. Công việc hiện tại của anh là cái gì vậy? Công việc hiện tại của anh đang là làm bất động sản. Nhưng mà trước khi làm cái này thì anh có làm bên du lịch được 5 năm. Lúc trước thì anh học cái gì mà giờ làm du lịch với lại bất động sản? Lúc trước anh học từ ngành du lịch luôn á. Tại vì em cũng muốn hướng theo cái du lịch á, vậy nên nếu mà có người yêu làm bên du lịch cũng tốt. Ý là tiện để chị đúng không? Dạ. Thể hiện năng lực, cô này cũng thích người trưởng thành. Lo lắng cho cổ. Anh ơi, nãy giờ em quên mất tên anh à. Anh tên gì anh? Sao không giới thiệu? Người ta giới thiệu rồi đó. Anh tên là Tư. Tư là số 4 em. Tư, anh tên Tư. Đúng rồi. Làm du lịch năm 91. Anh này là ảnh muốn kết hôn sớm đó. Mà em muốn chừng nào kết hôn nên anh hỏi ảnh thử coi. Rồi nhà ảnh đâu, rồi về quê lập nghiệp, hay là nếu kết hôn thì ở đây hay về quê hay như thế nào đó, hỏi đi. Anh muốn kết hôn ở tuổi bao nhiêu? Nếu mà tính vào thời điểm kết hôn thì anh nghĩ là anh phù hợp với khoảng tầm trước 30 tuổi, tức là khoảng tầm 2 năm nữa. Nói chung là em muốn kết hôn muộn một xíu. Tại vì em muốn khi nào mà em sự nghiệp của em ổn định á thì em mới bắt đầu nghĩ tới việc hôn nhân gia đình. Còn bây giờ em còn mới có 21 tuổi à. Ý em muốn nhiêu? Bao nhiêu tuổi thì kết hôn được? 25 tuổi trở lên. Anh đợi được em không? 25 là 4 năm nữa chị ha. Thì chị nói tệ phải 24 tuổi đó, 24, 25. Rồi giờ sau hai người thương lượng coi. Thì vấn đề mà ví dụ như kết hôn thì em nghĩ là đôi khi đúng thời điểm, hoặc là em thích nhất cái câu nói đó là đủ nắng hoa sẽ nở. Đôi khi đúng thời điểm thì cái sự quyết định của Hương nó sẽ thay đổi thôi, chứ không nhất thiết là phải là theo cái khuôn khổ là 4 năm hoặc 5 năm. Rồi, hết giờ rồi. Hết sức bình tĩnh nha em. Còn một người thứ ba nữa nha em. Thấy rối rồi phải không? Rối rồi nha.
sau khi đọc profile về bạn nữ và bây giờ được nói chuyện với bạn nữ á, thì nói chung là mình thấy cái sự tương tác của mình với bạn nữ nhiều hơn, với lại thấy có cái sự gần gũi của bạn nữ. Nếu mà đúng với profile thì khoảng tầm 70 tới 80%. Cái điều mà mình lo lắng nhất á, thì mình nghĩ chắc là cái mốc thời gian mà Hương xác định cho cái việc lập gia đình sau này. Vì nghe Hương bảo là Hương kêu khoảng tầm 25 tuổi trở đi Hương muốn lập gia đình sau cái công việc ổn định. Thì với mình thì thật ra nếu mà độ tuổi đó thì mình chờ vẫn có thể được, nhưng mà đôi khi gia đình á, mình vẫn có thể muốn lập gia đình sớm hơn so với cái độ tuổi mà Hương dự định. So với cái cách nói chuyện của bạn thứ nhất á, thì bạn thứ hai khá là già dặn hơn rất là nhiều. Bạn đó khá là tự tin và biết quan tâm người khác. Cái khung cảnh mà mình gặp bạn đó thì ở trong một cái phòng có một cái kệ sách, thì mình cũng khá là thích đọc sách, nhưng mà mình không biết bạn đó gặp mình ở đó là thích thật hay không, cho nên mình muốn là gặp gỡ trực tiếp thì mình có thể hiểu rõ hơn chẳng hạn. Nếu mà mình và Hương có cái cơ hội và có thời gian thì mình nghĩ là mình sẽ nỗ lực cho tới cuối, và mình cũng mong muốn là chắc là sẽ có cái cơ hội để được tìm hiểu Hương. Trời, tự kỷ hả em? Mân mê xương rồng hả cưng? Cái này nó có ý nghĩa mà chị. Ý nghĩa thì sao? Xương rồng nó là tượng trưng của loại cây, nó sống ở giữa sa mạc rất là nóng và nó rất chơi chọi, nhưng nó rất là mạnh mẽ và xinh đẹp. Một cái cây xương rồng khi mà nó lớn, nó sẽ là cái nơi bóng mát che chở cho tất cả những loài sinh vật khác trong sa mạc. Em tên gì? Sinh năm bao nhiêu? Em tên Tuần Linh. Linh. Em sinh năm 1989. Wow, sinh năm 89. Em đọc profile của Hương chưa? Em có đọc qua một chút về bạn nữ có vẻ hơi buồn. Nhưng em muốn bạn nữ muốn bài này bạn nữ sẽ cảm nhận một điều là em không có gì phải buồn hết. Em sẽ là một cái cây xương rồng. Em xinh đẹp và vững chãi. Có thể em không cần là một loài hoa xinh đẹp nhất, nhưng em sẽ là một cô gái xinh đẹp nhất giữa sa mạc của lòng anh. Chút xíu phải nói vậy với cổ nha. Ngày hôm nay em là người lớn nhất trong số các bạn tham gia ngày hôm nay đó. Vâng ạ. Vậy là công việc ổn định rồi ha? Em làm 2 công việc, một công việc chính, một công việc phụ. Công việc gì? Em làm nhân viên văn phòng một công ty xăng dầu, nhân viên kinh doanh. Và em còn làm một agency người mẫu nữa. Wow, có làm người mẫu nữa hả? Không, em làm quản lý người mẫu thôi chứ em quản không lý có... người mẫu thôi. Bây giờ cái em mong muốn tìm một cái người bạn gái như thế nào? Em cần một cô gái có nội tâm, một cô gái có cái gì đó bên trong. Em cần một cái cô gái có gì đó sâu hơn ở trong hồn lẫn trong trái tim, hơn là một cô gái chỉ ở một bề ngoài. Em có phải là người chung thủy không? Em không dám đánh giá mình là người chung thủy hay không, vì em chưa gặp quá trình nào sâu sắc để em nói là em chung thủy. Nhưng mà em muốn mà nếu là mình thương ai đó mình để thương một lần thôi, chứ mà mình ở với họ suốt đời thôi, chứ em không muốn suy nghĩ quá nhiều. Tại vì nói chung là cơ bản chị cũng nắm được cái ý của em ha. Nhưng mà cô gái này á là mặc dù trẻ nhưng mà cũng là một cô gái khá sâu sắc. Dạ. Cũng mong muốn tìm một cái người phải là bản lĩnh, trưởng thành, có thể che chở yêu thương cổ là quan trọng. Cổ không có thích người không chung thủy đâu, tại vì cổ đã từng bị bạn trai cổ là bắt cá hai tay. Theo như chị thấy thì em cũng tương đối cũng khá là phù hợp với cổ, nhưng mà cái lời khuyên của chị thôi, thì kinh nghiệm của chị thôi, là một lát nữa em gặp cổ là em phải làm sao em chinh phục bằng cái cảm xúc của cổ trước. Dạ. Rồi thứ hai là khoảng bao lâu nữa thì em tiến tới hôn nhân. Tại vì cô này phải 4-5 năm nữa đó. Em chờ được không? Chờ được. Ừ. Tại vì em nghĩ là một cô gái này còn phải như một cái cây, nó phải tưới nước, phải chăm sóc thì nó mới phát triển được. Chứ không thể là một cái cây xương rồng nhỏ mà muốn thành một cái chỗ dựa cho cả một cái sa mạc thì nó phải là một cái cây vững chãi nhất. Hồi gặp cổ là nói ít thôi, nói nhiều quá cũng có hiểu đâu. Em nghĩ là bây giờ cái điểm mạnh của em là cái gì để em chinh phục được cổ? Vì hôm nay không phải một mình em với cổ mà còn có 2 anh nữa. Em là một chàng trai cá tính. Em vững chãi và em có chí hướng. Em không muốn đứng yên một chỗ mà em muốn lên hơn nữa. Đó, một lát gặp cổ là phải nói mấy cái ý đó đó. Chứ đừng có xương rồng sa mạc hoài, hết thời gian là chưa nói được gì nhiều. Đúng không? Nó rối nói gì nó ngắn gọn, xúc tích, gom vô, đánh vô cái trọng tâm. Rồi bây giờ chị sẽ ra để mà đưa cô ấy vào gặp em. Tự tin lên, nói cho cô rõ được cái khả năng của mình nha. Rồi chúc em thành công, bình tĩnh, bắt tay cái đi rung quá.
Bình tĩnh nha, bình tĩnh nha. Chậm rãi, từ tốn, điềm đạm để chứng tỏ mình là một người trưởng thành thành đạt nha. Rồi, chờ nhé cưng. Vào đây, thêm một chàng trai nữa. Chàng trai cuối cùng. Rồi, đứng sát vào đây. Em chào anh. Em chào em. Dạ. Em Anh tên gì? Ủa? Em nói trước nha. Em tên là Hương, sinh năm 97. Trước hết anh sẽ tặng cho Khương một món quà nhỏ. Không biết Khương muốn nghe không? Dạ có. Năm Quốc Sơn Hà, thì năm đấy cơ. Anh đẹp trai này, anh nợ đây anh ế. Mắt anh không to, da con được trắng. Anh cũng không phải lùn, cũng gần 1m85. Điện anh có vợ thì iPhone, thì để muốn bây giờ thì được iPhone. Anh tên Linh, anh sinh năm 19. Hiện tại anh là nhân viên văn phòng. Và anh cũng là một agency người mẫu. Anh cũng có một món quà khác tặng em. Dạ. Dạ rồi, em rỗng anh. Dễ thương. Cây xương rồng á, đó là biểu tượng của sự vững chãi và là cái đẹp của sa mạc. Anh muốn em sẽ xinh đẹp và vững chãi như cây xương rồng, che chở cho tất cả sinh vật trong sa mạc, cũng như che chở cho trái tim anh, cũng như em sẽ là đóa hoa duy nhất nở trong sa mạc trong lòng anh. Khá là ngọt ngào ha. Thôi nhưng mà em không thích ngọt ngào lắm đâu. Anh thấy em là một cô gái có vẻ rất là tình cảm, nội tâm. Anh coi cái clip của em á thì anh muốn cô gái đó phải luôn luôn vui vẻ và xinh đẹp, chứ không phải là cái đôi mắt ướt. Mắt ướt là từ hồi nhỏ giờ rồi anh. Em giới thiệu bản thân mình chút xíu đi. Em đang là sinh viên năm 2 của Đại học Sư phạm, chuyên ngành địa lý. Sở thích của em là đọc sách, hát, với lại mấy cây này em cũng thích lắm nè. Tặng nhiều nhiều cũng được. Em có thể tặng một bài hát được không? Dạ. Biết đâu bất ngờ đôi ta chợt rời xa nhau, ai còn đứng dưới mưa ngân nga câu ru tình, và môi hôn rất ướt giữ âm dấu trong mưa, cơn mưa kéo dài. Một đoạn gì thôi nha. Ủa không vỗ tay hả? Thiệt tình đó. Vô trọng tâm, vô trọng tâm. Sở thích của em muốn như thế nào, lập nghiệp ở đâu, bao lâu kết hôn, mà nãy chị dặn rồi. Sorry, em hơi cái đầu em nó đang rất nhiều cái suy nghĩ nhưng mà không biết nghĩ cái gì trong đầu nữa. Em thích một mẫu bạn trai như thế nào? Mẫu bạn trai của em là công việc ổn định, ngoại hình đường một xíu, trưởng thành một chút nữa. Anh là một con người có thể nói là lúc thì anh rất là sôi nổi, Dạ. nhưng có lúc anh rất là trầm và không muốn nói gì cả. Thường thì em nói rất là nhiều, vậy nên em cần một người ít nói một xíu, chứ kiểu như là cả hai người nói nhiều thì không có ai nghe ai được hết á. Em phải cần có người lắng nghe em. Em biết nấu ăn không? Cũng sơ sơ anh, nhưng mà nấu ăn được. Anh sẵn sàng làm một thí nghiệm cho em. Được không? Vô tương lai đi, ông này là lớn tuổi hơn em nhiều đó, coi chừng nào người ta muốn lấy vợ, nhiều khi người ta lại muốn lấy liền nữa. Anh muốn độ tuổi kết hôn của anh là bao nhiêu? Anh muốn sau 30. Em còn 2 năm nữa mới ra trường á, nhưng mà em lại muốn kết hôn bắt đầu từ độ tuổi 25 trở đi. Thì Anh sẽ chờ đợi em. wow, đợi được không? Đợi được. Hứa rồi đó. Vậy lý do là cái gì? Sao anh đợi em? Sa mạc có thể chờ đợi xương rồng 2 năm để nở hoa, thì anh nghĩ anh cũng có thể như sa mạc chờ đợi em để nở hoa. Linh tính anh bảo vậy thôi. Anh có đang bị run không? Đã chân thì không có run nhưng mà cái tim nó đập thình thịch. Vậy là rung đó trời. Anh Rồi rối rồi. Nói rồi. Bình tĩnh lại anh. anh là một người con trai, anh không thích đứng ở một chỗ. Anh muốn phấn đấu sự nghiệp. Đó. Và khi anh đến chương trình này anh cũng phấn đấu một điều là anh sẽ không về đây không. Anh rất quyết tâm. Anh muốn là anh sẽ có một cái ngôi nhà, có một cô gái và những đứa trẻ. Em hỏi anh cái này nha, chênh lệch độ tuổi với em với anh khá là nhiều á, vậy nên anh có nghĩ là suy nghĩ của anh với em nó sẽ khác nhau không? Khi anh nhìn thấy hình của em á thì anh cũng suy nghĩ rằng là đây sẽ là cô gái mà mình sẽ quyết tâm trong cuộc đời mình để chinh phục được. Rồi, hết thời gian mà cho nắm tay một cái mình đỡ rung thôi. Nắm đi. Nắm đi. Thôi. Tự nhiên tôi nắm chi trời. Đó, nắm đi cho thỏa mãn để đỡ rung. Nó rung cho anh. Nó rung chưa? Thấy còn rung á. Rồi. Anh nghe thấy tim anh đập. Được rồi, hết giờ.
Về bạn ứng cử viên thứ ba á, sau khi gặp thì mình nghĩ là bạn đó khá là sâu sắc. Bạn đó hơi tấn công hơi vồ vập một xíu. Mình lại không thích. Mình thích cái gì đó tự nhiên một chút. Nhưng mà mình lại khá thích cái món quà này. Đây là món quà mình thích nhất. Nhưng mà với bạn đó thì mình lại không có vừa ý lắm. Tại vì bạn đó khiến mình cảm giác là không có tin tưởng mấy. Mình rất thích những người trưởng thành một xíu. Vậy nên mình đang hơi mâu thuẫn một xíu. Mình thấy bạn nữ có cái giọng nói rất là dễ thương, hát rất là hay. Mình ước là mình có thể nói trôi chảy hơn chút xí. Tại vì khi gặp những cái vấn đề mà nó dồn dập quá thì mình nói chuyện nó bị lắp bắp và cà lâm. Mình không biết là cái điều đó gây ấn tượng không tốt bạn nữ không. Mình vẫn muốn tiếp tục cái cuộc chiến này. Hay quá ta, bách phát bách trúng ta. Em chọn trúng mục tiêu rồi đó. Bây giờ đâu nói thử cho chị nghe cảm xúc của em hiện tại giờ như thế nào sau khi gặp ba chàng trai đó. Thì Đương nhiên là em khá hồi hộp. Tại vì mỗi người đều có những điểm mạnh riêng, điểm yếu riêng. Nó không có giống nhau. Vậy nên em không biết là em đang phân vân. nhưng mà trong lòng mình cũng phải có nghiêng về ai nhiều hơn. Em khá là mâu thuẫn đó. Tại vì ban đầu em muốn là quen một người Cỡ anh giữa đúng không? nhưng mà em lại cảm giác khi mà tiếp xúc rồi á thì em sợ là người ta quá sâu sắc. Còn em thì lại kiểu như em cũng đang ở độ tuổi khá là trẻ. Thì em không biết là người ta có hiểu cho cái sự nông nổi của em hay không. Hay là người ta sẽ nhìn em, người ta nói là em trẻ con quá rồi người ta lại không có thích. Người ta bỏ ngang giữa chừng vậy đó. Cái bông này mà khi em đưa cho cái anh nào là coi như cái anh đó đi về. Còn lại hai anh, em sẽ còn một cái chuyến hành trình với hai anh đó nữa. Rồi trong hai anh đó mới chọn ra một anh cuối cùng. Rồi thì hồi nãy giờ cái đó cũng chỉ mới gọi là cái cảm xúc là phải mặt đối mặt. Một lát nữa phải bình tĩnh để coi. Bây giờ chị sẽ dắt em đến gặp ba anh chàng đó. Ba người ai cũng đang hồi hộp và rất run, chờ đợi cái sự quyết định của em. Đưa cái hoa định mệnh cho ai là người đó đi về đó nha. Rồi, tỉnh chưa? Lý trí, cảm xúc nha. Dạ. Đi theo tôi. Tên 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 tên. Đây. Bây giờ thì ba chàng trai có thể quay lại để chiêm ngưỡng dung nhan cô bạn gái xinh xắn mà từ sáng giờ chúng ta đã nói chuyện. Xin mời ba em. Chúng ta có thể say hello với nhau. Chào ba anh. Mỗi anh sẽ được 2 phút, muốn nói gì nói, để một lần nữa chinh phục cô gái đứng trước mặt. Xin chào em. Anh là người nãy đầu tiên nói chuyện với em. Không hiểu sao thì tự nhiên giờ nhìn em cười cái là anh mắc cười, anh cười quá trời luôn. Không, lúc mà xem clip hay là xem thông tin của em thì anh cũng vậy. Cứ thấy em cười cái là anh cười à. Nên nếu mà có cơ hội thì anh cũng mong là em cho anh một cơ hội để mình tìm hiểu. Anh chỉ có nói như vậy thôi. Ngắn gọn, xúc tích, đầy đủ ý nghĩa. Chào Hương. Dạ. Anh là Tư, số 2 ha. Dạ. Lúc mà xem clip á, đặc biệt là lúc nhìn em mặc đồ công sở đi vào rạp xem phim á, thì cảm thấy kiểu như nhìn em như là người phụ nữ của gia đình. Còn bây giờ với cái trang phục này thì nói chung cũng giống như công chúa vậy đó. Gì vậy xỉu à? Không biết như thế nào nhưng mà dù sao thì cũng muốn là mình cùng quê chắc có thể là đi ăn hoặc là những cái món ăn nào đó của người miền quê của mình vậy thôi, chứ bây giờ cũng đã thiệt là rất là run. Đầu tiên anh muốn nói điều là em rất là xinh. Anh không phải là người con trai giỡn ngôn từ. Anh chỉ muốn nói là anh muốn em cho anh một cái cơ hội để anh với em được biết nhau nhiều hơn. Muốn còn nhiều thứ, muốn bên em thêm một khoảng thời gian nữa, có thể là cả đời. Bây giờ em hãy suy nghĩ thật kỹ. Bắt đầu, chọn lựa đi em. Đầu tiên thì em đưa ra nhận xét với cả ba người. Anh nha, anh là đầu tiên. Thì tại vì em là người tiếp xúc với anh là người đầu tiên. Ban đầu gặp anh thì em thấy anh khá là ngại ngùng. Giờ cũng vậy, thấy khá là rụt rè. Có thể là do anh nhỏ tuổi nhất trong ba người chẳng hạn. Anh cũng đẹp trai. Nhưng mà anh thì tại vì lúc đầu em muốn tìm một người bạn trai trưởng thành một xíu.
chín chắn một xíu. Anh thì hơn em 2 tuổi. Nhưng mà cũng có đi làm rồi, cũng có công việc ổn định. Nhưng mà kiểu như là em bị cái độ tuổi á, kiểu như là ràng buộc á. Vậy nên để em xíu. Ban đầu em cũng nghĩ anh là một người kiểu người đàn ông có thể che chở cho em. Anh cũng khá là chững chạc. Em thì không có thích rap cho lắm, nhưng mà em thích xương rồng của anh, rất là thích. Nó có ý nghĩa. Chào anh. Nếu như mà nói về độ tuổi 91 thì em thấy anh là 89, còn anh là 91. Thì em thấy anh dày dặn hơn rất là nhiều luôn á. Người đàn ông của gia đình. Nói chung cũng thích anh. Nhưng mà vân vân. Em xin lỗi anh. Xin lỗi anh. Anh cũng có những điểm tốt, nhưng mà em lại muốn tìm hiểu hai bạn này. Em muốn đi tiếp hai bạn này tới vòng sau. Dạ. Không sao. Dạ. Bắt tay em, hai chị em về thôi. Thật sự là lân. Đây mới là anh là đỡ, em mới là kiểu không đứng luôn, tim không đập luôn. Hy vọng là em sẽ sớm tìm được một người bạn gái phù hợp với mình ha. Cảm nhận của mình khi nhìn thấy khuôn mặt của bạn nữ trực tiếp á, thì ấn tượng. Bạn nữ rất là xinh và trắng. Không đi tiếp vòng 2 thì mình có một chút nối tiếc. Mình cũng chỉ muốn là có thêm một khoảng thời gian để tìm hiểu bạn nữ, và lại giống như gặp người cùng quê vậy đó, đồng hương vậy đó. Nãy mình có nói có một câu trước đó là đủ nắng hoa sẽ nở, thì mình chỉ nghĩ là tiếp xúc với một người nào đó thì ít nhất mình phải có cho nhau một khoảng thời gian để trao đổi nhiều hơn. Mình cũng rất là cảm thấy hơi hối tiếc một chút. Ôm cái đó hồi nãy không ôm, bây giờ mới ôm. Chọn lựa cho sáng suốt nha. Rồi thôi đi. Ok chị. Đằng nào cũng